Chào mừng các bạn đã đến với kênh Võ Nguyễn Hồng Trâm Channel. Hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm slamber nha. Chúng ta còn nguyên liệu đó chính là đồ đựng và đậu khuấy, bột mì, nước, dung dịch rơ miệng, hồ và màu vàng. Thì slamber nó có màu vàng nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu làm thôi. Let's go. Đầu tiên thì các bạn cho hồ vào đồ đựng nha. Thì mình sẽ cho hết nửa cái hồ luôn. Đó thì mình sẽ cho là tổng cộng là 3 muỗng nước. Tiếp đó mình sẽ cho màu vàng vào. Thì mình sẽ lấy ít màu vàng thôi, tại vì slamber nó có hơi vàng vàng thôi, không phải là vàng lắm. Vàng như thế này là đủ. Đây nha các bạn, vàng như thế này là được. Tiếp đó thì chúng ta sẽ pha dung dịch với lại nước nha các bạn. Mình sẽ cho nước vào trong cái nắp hồ và mình sẽ chế một ít dung dịch vào nha. Mình đã cho đầy nắp hồ. Giờ mình sẽ cho tổng cộng là 5 giọt. Chúng ta sẽ lắc lên. Thì mình sẽ đổ từ từ dung dịch vào. Mình sẽ đổ này. Đây nó hơi đặc đặc thôi chứ không có đặc. Sau khi cho dung dịch vào slime này, mình được một cái slime như thế này. Để dễ vào một slamber. Mình cho thêm bột bắp. Mình đã hết bột mì rồi. Cái bột mì nãy thì em mình hấp phá nên rất nhà mình có khách nên mình phải nói chuyện nhỏ nha các bạn. Bạn cứ tiếp tục theo dõi vào đến khi nào các bạn vừa ý nha. Thì mình sẽ trộn một lần nữa thôi. Nãy giờ mình trộn 3 lần rồi, lần này lần thứ 3. Nó ra một cái loại slime rất là đẹp luôn nha các bạn. Tiếng kêu rất là kinh khủng. Bạn nên nhớ slamber là không hề nhúng tay.
coi Slamber nhất. Và tại vì mình đi về tối nên mình không kịp đăng clip các động lực, ngày mai mình sẽ đăng nha. Và video làm Slamber của mình đến đây là kết thúc. Và tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video ngày mai hướng dẫn làm các động lực nha các bạn. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn. Nếu các bạn thích video của mình, hãy cho mình một like và subscribe trên kênh Hồng Trâm Channel nha. Bye.